Chào tất cả các bạn nha. Ngày hôm nay về sẽ lại giới thiệu đến tất cả các bạn một ca khúc rất là nổi tiếng của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có tựa đề là Để Gió Cuốn Đi với một phiên bản hoàn toàn mới Made by VMV, và xin mời quý vị cùng thưởng thức nhé. Sông